Nhìn nước mắt em đang rơi vì ai, mà lòng anh cứ đau thắt lại. Giây phút này chỉ muốn lại gần hơn, để anh ôm lấy em và nói: đừng khóc nữa hay nên đi được không? Nhìn đôi mắt em đã sưng lên kia, chẳng còn xinh xắn như lúc em cười đầu. Nào ngoan nhé, nghe anh một lần thôi, mọi chuyện buồn cũng sẽ qua thôi, vì có anh ở đây rồi. Tựa vào vai anh đi, em sẽ thấy bình yên. Đừng bao giờ cảm thấy em lẻ loi trước thế gian này, bởi vì đằng sau luôn có anh nhìn theo. Hãy cầm chặt tay anh sẽ dắt em đi qua nỗi đau này, và dìu em bước trên con đường dài phía trước. Phải làm bất cứ điều gì để em hạnh phúc, dù anh đau, anh vẫn xin chấp nhận.